Cần chuyển nhượng một tòa building tại mặt tiền là 160-162 Lê Hồng Phong, phường 3, quận 5. Vị trí đắc địa ngay góc Nguyễn Trãi, đường hai chiều, tài sản khan hiếm trên thị trường, tiếp giáp là quận 1 với quận 10. Với diện tích là 9,8 và dài cho 22, công nhận đủ là 215,6 m², với kết cấu một hầm và 8 tầng. Building chuẩn văn phòng, ốp kính mặt tiền mới đẹp hiện đại, đầy đủ hệ thống phòng cháy chữa cháy, thang máy thang bộ. Hiện đang cho hợp đồng thuê là 350 triệu trên một tháng thu lết, với giá chào bán tại thời điểm tháng 10 2025 là 180 tỷ, tạm tính là 834 triệu trên mét vuông bao gồm cả kết cấu. Anh chị quan tâm đến tòa 160-162 Lê Hồng Phong, quận 5 này thì liên hệ Long Hoàng 0977 643 707 để gặp trực tiếp với chủ nhà và thương lượng một mức giá tốt nhất.